Và các bạn đã quay trở lại với Hải Phong Channel. Thì video ngày hôm nay mình sẽ là một thí nghiệm khoa học nha các bạn. Đây này, thí nghiệm nhôm cộng oxy ra nhôm oxit này. Thì đây nhá, mình đã chuẩn bị lửa này, nhôm này. Ok, thì bây giờ mình sẽ làm theo cái hình vẽ nhá. Đấy, nó vừa bắn lên các bạn ơi. Đấy, nó kiểu nó tia tia đấy.